Dạ vâng ạ, chào mừng tất cả quý vị đã quay trở lại với chuỗi các hoạt động livestream của công ty trách nhiệm hữu hạn xây dựng Lâm Phạm tại Việt Build 2020. Và em là Thu Hương, ngày hôm nay là người mà đã đồng hành với quý vị trong suốt tất cả những hoạt động livestream của Lâm Phạm Construction ạ. Và tiếp tục với chủ đề ngày hôm nay thì chúng ta sẽ lại vẫn tiếp tục với chủ đề mà chúng ta vừa mới tiếp xúc với với các chuyên gia và cố vấn tại Pháp. Thì bây giờ sẽ là một kỹ sư làm việc tại Việt Nam sẽ tiếp tục tư vấn tất cả các quý vị liên quan đến giải pháp sản phẩm U-Boat. Có lẽ là để kỹ sư Việt Nam tư vấn cũng như là giải đáp thắc mắc quý vị thì sẽ sát nhất. Đặc biệt là Thu Hương nghĩ rằng là những chủ đầu tư hay là những đối tác, những đại lý mà đang mong muốn hợp tác với LBC thì chắc chắn sẽ rất là quan tâm đến chủ đề cũng như là giải pháp U-Boat sắp tới mà LBC mong muốn gửi đến tất cả quý vị. Dạ vâng ạ, để không làm mất thời gian của quý vị, sau đây thì Thu Hương xin trân trọng được kính mời kỹ sư Vũ Văn Tùng, quản lý phát triển thị trường sản phẩm U-Boat tại Việt Nam của LBC sẽ giới thiệu kỹ hơn cho quý vị về giải pháp sản phẩm U-Boat và 5 cải tiến mới. Xin trân trọng kính mời anh. Vâng, alo. Xin chào tất cả các bạn. Lời đầu tiên mình xin cảm ơn mọi người đã theo dõi livestream này của chúng tôi. Tôi muốn giới thiệu đến mọi người những cái sự cải tiến rất mới của giải pháp sản phẩm U-Boat. Sản phẩm U-Boat thì là một cái tên rất quen thuộc rồi. Chúng tôi đã đưa về Việt Nam, chuyển giao công nghệ từ tập đoàn Daliform của Ý từ 2012. Kể từ đó đến nay, FPC đã tham gia rất nhiều công trình dự án lớn ở trên hơn 50 tỉnh thành của cả nước. Đấy, kể từ công trình cấp 1, công trình đa dạng rất nhiều công năng. Đấy, được nhận được phản hồi rất tích cực từ các chủ đầu tư, nhà thầu và các đơn vị tư vấn thiết kế, từ hợp tác cho đến trong quá trình sử dụng cũng như là trong quá trình triển khai tại hiện trường. Trong đó thì có những cái góp ý rất là chân thành từ chủ đầu tư và nhà thầu thi công để đưa đến một cái giải pháp có thể hoàn thiện hơn và có những khắc phục những cái nhược điểm mà ở hiện trường, cũng như là trong quá trình mà thiết kế có thể chúng tôi vẫn còn khiếm khuyết là nó chưa phù hợp với cả với thị trường của Việt Nam cũng như là các cái kỹ thuật ở nước ta. Thì để khắc phục được những điều đó thì tất cả các kỹ sư cũng như là đội ngũ của LPC cũng đã ngồi lại với nhau và đã tìm ra được những cái mới, những cái cải tiến rất là tích cực. Thì hôm nay tôi sẽ trình bày 5 cái cải tiến mà chúng tôi đã triển khai kể từ cuối năm 2018 đến nay, tức là kể từ cái Việt Build chúng tôi các em tham gia cách đây 2 năm. Đây còn một cái hình ảnh hộp U-Boat mới nhất version 2020 chúng tôi đang áp dụng ở rất nhiều dự án và các cái công trình ở Việt Nam hiện nay. Đấy, thì các bạn có thể nhìn thấy với cái mặt hộp U-Boat này nó đang khác với cả cái tên gọi đầu tiên là U-Boat Beton, tên mà ngay từ lúc đầu chúng tôi chuyển giao từ tập đoàn Daliform Ý, nhất là cái mặt hộp nó sẽ là mặt hộp trơn phẳng và không có cái lỗ chân côn ở giữa. Nhưng mà để ở nước ngoài, tức là họ sẽ sử dụng cái bê tông tự nền, nên là cái phần mà trong quá trình thi công thì cái nguyên lý của nó lúc đấy là như để Archimedes thì mình không cần phải đầm dung nhiều, nên là cái hiện tượng mà để nổi nó hạn chế hơn. Nhưng mà ở Việt Nam thì trong cái quá trình thi công thì cái bê tông tự nền là không phải ở đâu cũng có, nên là cái phần mà độ kiểm soát được cái phần độ sụt đó là một cái lưu ý rồi. Và trong cái quá trình thi công thì cần phải đầm dùi nữa để đảm bảo được cái chất lượng của cái lớp dưới. Thì trong quá trình đầm dùi đấy thì khi mà thể bê tông chiếm chỗ ở cái mặt chân, tức là mặt cái lớp dưới này mặt dưới này thì nó sẽ tạo ra một cái lực đẩy ở phía dưới lên. Thì nếu mà nguyên lý lực đẩy Archimedes đấy thì cái phần mà hộp sẽ bị đẩy nổi lên là trong quá trình thi công mà mình không kiểm soát được là đương nhiên dễ xảy ra. Thì trước đó thì là giải pháp là chúng tôi đã đưa ra đó là sẽ tại vị trí mà đẩy nổi đấy sẽ chọc thủng một cái hộp đấy ra, chấp nhận cái hộp đấy sẽ bị đặc. Nhưng mà ở cải tiến mới lần này thì chúng tôi sẽ có một cái chân côn ở giữa, bằng giữa ở hộp,
Ngoài ra cái 4 chân côn ở trước đó thì vẫn giữ nguyên. 4 chân côn đó cái tác dụng là quy định chiều dày bê tông lớp dưới, và cũng như là khi tiếp xúc với cái mặt sàn cốt pha với dạng là micromet, nên là trong cái quá trình mà xảy ra hỏa hoạn cháy thì 4 chân côn này nó có tác dụng như cái chân van xả khí, nó cũng gây lên hiện tượng nổ cục bộ domino của sàn. Thì cái hai cái chân côn ở giữa, cái chân côn ở giữa này thì nó có cấu tạo, nó tăng cứng lên cái chân mặt hộp. Hai nữa là trong cái quá trình đổ bê tông chúng ta có thể kiểm soát được được chất lượng, cũng như là đã cái kỹ thuật đầm bê tông của mình đã đảm bảo được cái phần bê tông lớp dưới chưa. Đấy là cái cải tiến ở chân côn này. Thì ở cái mặt chân côn này chúng tôi có một cái g ở đây chính là để mà đến cái phần mà cải tiến của cái thứ hai, tức là cái phần mà để gài cái nắp hộp cho chắc chắn hơn. Thì trong quá trình thi công, đối với những cái dự án lớn mà chúng tôi đã triển khai, điển hình như dự án Ulix Quyết Lake với 10.000 m2 một sàn điển hình, là những cái dự án Imperial Skyline tổng diện tích sàn lên đến 280.000 m2, và những cái dự án như ở Eco Phúc Lợi là những tòa chung cư cao tầng với 21 tầng. Thì cái giải pháp đấy thì ở tại những cái công trình đó thì khi cái sự hao hụt bê tông khi chưa có cái nắp lưới này là rất đáng kể, từ 7 đến 10%. Thì sau khi nhận được những cái phản ánh tích cực từ các nhà thầu thì chúng tôi đã nghiên cứu và tìm sáng chế ra cái giải pháp của cái màng ngăn ở dưới nắp lưới hộp. Cái màng ngăn này có cấu tạo là kích thước là 0,5 x 1 cm, và nó sẽ nhỏ hơn cái kích thước của cốt liệu. Khi đó thì cái trong quá trình mà độ bê tông thì khi bê tông chiếm chỗ nó sẽ không bị gây hao hụt lên trên mặt hộp, và lúc ấy chỉ có những cái phần nước và bọt khí của bê tông. Sau khi mà bê tông đã thủy hóa xong thì gần như cái phần nước của bê tông nó sẽ không còn đọng ở trên cái mặt trong mặt hộp. Với những cái dự án đã triển khai, chúng tôi tổng kết lại, giả sử cái dự án đến 2.000 m2 sàn, được 5.000 m2 sàn thì cái gần như hao hụt là gần như bằng không, như trong cái tính toán của chúng tôi đưa ra của các nhà thầu. Với cái nắp lưới hộp này thì nhiều nhà thầu cũng có đặt câu hỏi với chúng tôi là vậy thì cái phần mà lắp đặt nó có tốn nhân công hơn không? Vâng, tôi xin trả lời là cái này là cải tiến mới, nhìn có vẻ là có thể mất thời gian thôi, nhưng mà chúng tôi đã nghiên cứu làm sao một cách để thi công ở hiện trường nó đơn giản nhất và không tốn nhân công. Nó ở xung quanh ở cái thành hộp nó sẽ có các cái chốt, và các cái nắp hộp của chúng tôi sẽ có các cái cúc bấm vào. Như dạng đấy nó chỉ cần mình ở hiện trường, mình công nhân chỉ cần bấm một chốt vào theo các cái vị trí ở trên mặt hộp là nó có thể đảm bảo được cái kích thước của đảm bảo được cái phần cái má nắp lưới này có thể giữ thật chặt ở trong cái nắp hộp, thì ở trong quá trình bê tông sẽ không thể bị chuyển bị được ạ. Cái nắp hộp của chúng tôi có liên kết vào 4 chân con hộp, có các cái chốt ở các cái thành hộp, và ngoài ra thì ở cái phần chân côn ở giữa tôi có liên kết vào có cái cái nắp ở cái đẩy cái phần nắp hộp về vào cái phần chân côn, nên là cái phần liên kết nó sẽ rất là chắc chắn. Đó, tôi vừa trình bày hai cải tiến ở cái phần hộp pivot là rất quan trọng, đó là cái phần chân côn ở giữa và cái phần màng ngăn ở dưới nắp đáy hộp. Tiếp theo cái cải tiến thứ ba của chúng tôi hướng tới nguyên bản của cái tập đoàn, đó chính là cái phần mà con kê ở cái nắp hộp này. Con kê nắp hộp này thì version 1 của chúng tôi đưa về thì là các con kê nó sẽ song song nhau, có chiều cao con kê là 0,8 cm. Nhưng mà ở Việt Nam mình thì trong cái quá trình triển khai thi công, chúng tôi nhận thấy là cái phần con kê này nhiều khi cái phần thép nhà thầu thi công có thể đi không chuẩn, hoặc là đi lại nó sẽ xảy ra hiện tượng xê dịch, thì cái thép nó không đảm bảo được cái lớp bê tông bảo vệ trong cái quá trình trong quá trình triển khai nữa. Vì vậy nên là chúng tôi đã nghiên cứu và điều chỉnh cái phần con kê này đẩy ra thành so le nhau, tức là cái vị trí đó thì khi mà thép nó sẽ rất là linh động ở trên hiện trường thì sẽ không thể xảy ra cái vấn đề mà bị cháy thép nữa.
Một cái nữa là cái phần con kê này thì trước đó là chiều cao sẽ là 0,8 cm, rồi chúng tôi đã điều chỉnh và nâng lên 1,2 cm để đảm bảo được cái lớp bê tông bảo vệ cũng như là khoảng cách giữa cốt thép và mặt hộp. Đây là một cái cải tiến mà đã tiết kiệm cho các nhà thầu cũng như là sự yên tâm cho các chủ đầu tư rất là nhiều. Vì trước đó nhiều nhà thầu chưa yên tâm thì nhiều nhà thầu đã trực tiếp trao đổi với chúng tôi là họ có thể mua thêm các con kê 2 phân 2 cm để người ta kê thêm ở trên mặt hộp. Nhưng mà sau khi có những cái cải tiến điều chỉnh lên 1,2 cm thì cái số con kê này không cần đến để sử dụng, và nhà thầu đã phản hồi rất là tích cực cái vấn đề này. Ngoài ra các bạn nhìn thấy ở trên mặt hộp, của chúng tôi đang có các cái chốt, 4 cái chốt này nhìn các bạn có vẻ tăng cứng ở trên mặt hộp để đi lại nó có thể không vấn đề gì, nhưng mà ngoài ra nó với cái cấu kiện hộp V-Bolt này là các cái cấu kiện nó tách rời nhau, và trong cái quá trình sản xuất từ nhà máy cho đến công trường chúng tôi đã phải xử lý rất nhiều công đoạn. Thì cái 4 cái chân hộp này của tôi đối với những cái nền nhà xưởng, cái móng bè hoặc là những cái công trình mà vượt nhịp lớn, thì để mà lựa chọn ra được cái kích thước hộp mà module nó tối ưu nhất, chúng tôi đã đề xuất và sử dụng các cái giải pháp là hộp đôi, tức là 2 cái hộp đơn này chập lại. Thì khi sử dụng cái giải pháp hộp đôi đấy thì làm thế nào để liên kết được cái chân và cái tạo khoảng cách ở lớp dưới, thì đây chính là cái mục đích của chúng tôi đã nghiên cứu và tạo ra để đảm bảo được cái chiều dày của lớp bê tông phía dưới. Ở đây nó là một cái cấu kiện tách rời, giả sử như cái chân này nó sẽ tách rời ra, và khi ở trong nhà máy sẽ chốt lại cái này, và có kích thước từ 5 đến 10 cm và quy định cái chiều dày bê tông lớp dưới của sàn cũng như là nền của nhà xưởng. Đây là một cái cải tiến mà khác biệt so với cả cái version 1 chúng tôi chuyển ra từ tập đoàn Daiform của Ý. Ở bên tập đoàn là không có cái con kê ở bốn góc này ạ. Vâng, thì một cái phản ánh nữa từ các nhà thầu mà chúng tôi nhận được từ các tập đoàn, các nhà thầu lớn của Việt Nam như là Hòa Bình, cũng như Udic và tổng công ty 36, thì là đối với những cái chất lượng hộp có thể là trong cái quá trình thi công thì nó chưa đảm bảo được cái chất lượng, cũng như là có thể gây ra vỡ nứt. Thì cái phần mà chất lượng hộp đó, kể từ khi nhận được các phản hồi đó thì chúng tôi đã khẳng định lại là chất lượng nó đã được điều chỉnh và nâng cấp lên ở cái giai đoạn version này rất là nhiều. Đối với những cái hộp mà chúng tôi xuất xưởng, chúng tôi đều có test cục bộ tại xưởng, cũng như là đối với những dự án sẽ yêu cầu chúng tôi sẽ thí nghiệm trực tiếp cùng với chủ đầu tư cũng như nhà thầu tại Viện Khoa học Công nghệ ISPST. Thì với những cái tải với chất lượng như thế, chúng tôi kiểm tra thì với cái module mà hộp thấp nhất thì đảm bảo được cái tải trọng là từ 120 kg trên một vị trí hộp ạ. Còn với những cái hộp lớn hơn như hộp H20, H28 thì có thể đạt đến tải 150 kg trên một vị trí chân hộp. Đấy, thì, với cái khả năng chịu tải tốt như thế của cái mặt hộp thì trên quá trình thi công tại hiện trường thì hiện tượng mà vỡ hộp cũng như là nứt hộp là gần như là rất hạn chế xảy ra. Đấy, thì đấy là một cái cải tiến thứ 5 của chúng tôi ở cái version gần như là hoàn thiện này. Và vâng, thì đấy là tôi vừa trình bày với các bạn về cái phần mà cải tiến của cái cấu tạo hộp. Nhìn có thể đơn giản nhưng mà trong đó thì chúng tôi đã phải nghiên cứu cũng như tìm tòi rất nhiều các cái yếu tố liên quan, cũng như là các cái trải nghiệm thực tế tại hiện trường, cũng như là các cái dự án mà chúng tôi đã trải qua. Đấy, thì và một cái vấn đề nữa mà tôi chia sẻ với cả các đơn vị tư vấn thiết kế cũng như là các nhà thầu của chủ tư, tức là trong cái phần mà có thể cái cấu tạo đặt thép trong quá trình thiết kế thì chúng tôi cũng đã ngồi lại với nhau và điều chỉnh để làm sao nó phù hợp nhất vào cái cũng như là đảm bảo được các cái tiêu chuẩn của Việt Nam cũng như là tiêu chuẩn tính toán của Eurocode. Đấy, thì tôi đã điều chỉnh cái cách cấu tạo thép, đặt thép để việc nứt chân chim cũng như là hạn chế nhất xảy ra, cũng như là trong cái quá trình chuyển giao sẽ kiểm soát rất chặt chẽ quá trình bảo dưỡng bê tông
quá trình cấp vật liệu bê tông đầu vào, cấp phối, trộn bê tông và đưa ra những khuyến cáo chỉ dẫn kỹ thuật cho các nhà thầu và các chủ đầu tư để đảm bảo cái chất lượng công trình được yên tâm nhất. Và tôi vẫn vừa chia sẻ là tất cả các năm cải tiến cũng như là và các cái nghiên cứu của chúng tôi về cái giải pháp sản phẩm robot này để cho hiệu quả và tối ưu nhất. Đấy, sau đây các bạn có câu hỏi gì thì chúng tôi sẽ giải đáp, cũng như là hoặc là có thể gửi về email của chúng tôi là info@lpc.vn hoặc là hotline hiển thị ở trong cái fanpage của chúng tôi ạ. Cảm ơn các bạn. Hiện tại đang xuất hiện ở trên màn hình của livestream công ty trách nhiệm hữu hạn xây dựng Lâm Phạm. Xin trân trọng được giới thiệu ông Martin Depla là người đại diện phát triển sáng U-Boat bê tông tại Daliform, Pháp ạ. Vâng ạ, xin chào ông. Và ngày hôm nay thì để có thể hỗ trợ cho các quý vị khán giả cũng như là quý vị đang theo dõi livestream có thể hiểu được nội dung cũng như là có thể hiểu được những chia sẻ của ông Martin, thì em cũng xin trân trọng được nhờ anh Nguyễn Thành Lộc và anh Đức của chúng ta ở đây sẽ hỗ trợ cũng như là để giao lưu với ông Martin ạ. Dạ vâng. Anh Tùng thì một lát nữa sẽ có một cái sản phẩm trực quan luôn với quý vị, đó là một cái sản phẩm mới của chúng tôi đã cải tiến sau 2 năm. Thì ngày hôm nay như Thu Hương cũng vừa giới thiệu thì chúng ta ngày hôm nay cũng sẽ cùng chào đón tiến sĩ Mark Tanh, một trong những đại diện của tập đoàn Daliform Pháp, một trong những đơn vị đã phát triển và cải tiến giải pháp sản phẩm U-Boat bê tông ở tại Pháp, đang tham gia với livestream của chúng ta. Thì bây giờ có lẽ là em xin phép được nhờ anh Nguyễn Thành Lộc, anh sẽ cùng liên kết, cùng kết nối với ông Mark Tanh để ông Mark Tanh có những chia sẻ liên quan đến giải pháp sản phẩm U-Boat tại Pháp hiện tại đang triển khai. Xin trân trọng kính mời anh và xin trân trọng kính mời ông ạ. Ok. Bon, bonjour Martha. Donc, comme convenu, est-ce que tu peux nous présenter les produits de ta société et le développement des planchers U-Boat en France? Donc, je te laisse le micro. Ok, bonjour à tous. Les planchers U-Boat sur le marché français viennent en variante, en concurrence aussi, mais en variante aux dalles alvéolaires précontraintes, donc produits préfabriqués, aux planchers dalles pleines, coulés en place ou aux prédales. La plus grande partie du marché français est aujourd'hui sur la dalle alvéolaire précontrainte, réalisée donc par des préfabricants qui sont au nombre de 2 principalement sur le marché. En solution U-Boat, on vient s'intégrer avec une solution sans aucune retombée de poutre sur de très grandes portées et des portées moyennes de 8 à 12 mètres. Mais principalement, on va attaquer le marché sur des portées au-delà de 12 mètres, où on peut atteindre avec du U-Boat seul des portées de 16 ou 18 mètres, et dès qu'on intègre de la post-tension, des portées beaucoup plus grandes. Le marché du U-Boat… Oui. Bon, est-ce que tu peux me laisser un peu de temps pour faire l'interprète? Donc, ông Marta giới thiệu về nguồn gốc lịch sử của sàn U-Boat. Thì sàn U-Boat được phát minh ra để nhằm thay thế cho sàn rỗng giữ ứng lực trước đây. Thì hiện nay thì sàn U-Boat ở Pháp được sử dụng khá rộng rãi, cho tới nhịp 12 mét, và nếu mà chúng ta có thể sử dụng thêm giữ ứng lực vô thì có thể đạt đến 18 mét hoặc hơn nữa. Ok. Ok. Le principe même, alors attendez, excusez-moi, hop. Donc le marché du U-Boat aujourd'hui, pour nous, c'est beaucoup de prescriptions. Ça veut dire travailler avec des architectes, des bureaux d'études, afin que notre produit soit à l'origine des documents de consultation, ou alors de faire de la variante avec des équipes travaux pour remplacer les dalles alvéolaires précontraintes par une solution U-Boat. L'intérêt de la solution U-Boat, c'est un allègement, moins de consommation béton et surtout un grand impact sur l'environnement. Le produit étant réalisé à base de produits plastiques recyclés, aujourd'hui avec les nouvelles normes environnementales, on a un grand intérêt à proposer ça sur un chantier. Pour exemple,
avec un camion de 24 palettes, c'est un des arguments forts du U-Boat, avec un camion de 24 palettes, on peut avoir jusqu'à 6000 m² d'équivalent plancher, ce qui est impossible de réaliser avec des solutions de dalles alvéolaires précontraintes. Ok. Un autre intérêt, oui, vas-y. Một trong những tiện ích của sàn U-Boat là khả năng thi công nhanh và vận chuyển. Ví dụ như một xe tải 24 pallet thì có thể thực hiện có thể giúp chúng ta thực hiện được tới 6.000 m² sàn. Trong khi đó một chiếc xe tải thì chúng ta không thể nào thực hiện bằng đó diện tích với sàn rỗng dưỡng lực truyền thống. Ok. Autre avantage aussi de la solution U-Boat, c'est d'avoir la capacité à faire des planchers coulés en place de très grande portée, mais aussi sans aucune retombée de poutre. Ça permet aux architectes et aux maîtres d'ouvrage de pouvoir utiliser la totalité de la surface en surface modulable, par exemple pour des bureaux, et pour des parkings, d'augmenter le nombre de places. Effectivement, lorsque vous avez des parkings avec des portées de 16 à 18 mètres, vous augmentez considérablement les places puisqu'il n'y a plus de poteaux. Un parking dit parking silo, ce sont des parkings à étage. On a un voile porteur et des voiles de façade et ça permet d'augmenter les capacités de rangement des véhicules, de parking. Ok, một trong những tiện ích khác của sàn U-Boat đó chính là khả năng tăng diện tích sàn. Đối với văn phòng thì chúng ta có thể làm những cái module đơn lẻ, còn đối với parking thì chúng ta có thể tăng diện tích chứa xe lên bằng cách bố trí thêm tường ở phía ngoài thì giúp cho chúng ta có thêm nhiều chỗ đỗ xe hơn. Ok. Le marché aujourd'hui du U-Boat en France, c'est les bâtiments industriels, les bâtiments de bureaux, les hôpitaux, les cliniques et les parkings. On ne fait pas de bâtiments de logement parce que les portées sont plus petites et c'est aussi parce que l'outil économique installé sur le marché français pour le logement, c'est plus du coulé en place de la dalle pleine, épaisseur 21. Mais dès qu'on dépasse des portées de 8 mètres et qu'on est hors logement, on va pouvoir envisager de mettre des U-Boats. Ok. Thị trường chính cho sản phẩm U-Boat tại Pháp chính là những công trình nhà công nghiệp, bệnh viện. Nhưng đối với nhà ở thì không thể áp dụng được tại vì nhịp nhà ở, các công trình nhà ở thì rất là nhỏ nên nó không có đạt hiệu quả về kinh tế. Trong mặt thi công cũng vậy. Ok. Globalement, le U-Boat, voilà, c'est une facilité de mise en œuvre. L'intérêt du U-Boat aussi en conclusion, c'est aussi bien pour la prescription, une facilité pour l'architecte d'avoir plus de volume, mais pensez surtout aux entreprises. L'entreprise générale de bâtiment va moins consommer de béton et va surtout pouvoir augmenter ses gains sur un chantier. Un chantier U-Boat aujourd'hui versus un chantier en préfabriqué, on peut gagner jusqu'à 2 mois sur le chantier au niveau du gros œuvre. Donc, gagner 2 mois sur le chantier au niveau du gros œuvre, c'est énorme et on peut diminuer, en fonction des rotations et du phasage, on peut diminuer le nombre de grues sur un chantier parce qu'on est exclusivement en manuportabilité du matériel. Ok. Về khi thi công thì sàn U-Boat có thêm nhiều lợi thế khác, ví dụ thi công nhanh. Trong phần lớn trường hợp chúng ta có thể tiết kiệm được 2 tháng thi công. Chúng ta có thể tiết kiệm được nhiều cái cẩu tháp vì phần lớn sàn U-Boat được lắp đặt bằng tay nên có thể vận chuyển U-Boat cá hộp rất là dễ dàng. Ngoài ra chúng ta còn có thể tiết kiệm được bê tông so với sàn hộp truyền thống. Voilà, avez-vous des questions? Le U-Boat, c'est 30%. La conclusion, c'est 30% de poids propre, en général, gagné sur un bâtiment. Ça veut dire que à ISO définition d'un bâtiment, quel qu'il soit,
lorsqu'on fait une solution technique U-boat au niveau des planchers, on gagne 30% du poids du bâtiment. Donc, bien réfléchir sur les fondations qui sont réduites au niveau du béton et des aciers. L'intérêt économique est énorme, mais il ne faut pas se limiter au calcul du plancher U-boat. Donc, tout l'intérêt, c'est de travailler en amont pour faire une économie globale sur le chantier. Và nói tóm lại thì sàn U-boat đặc điểm nổi bật nhất đó là về khối lượng, có thể giúp tiết kiệm đến 30% khối lượng riêng của công trình. Thành ra là cái tiết kiệm được máu và ông Marta còn nói rằng là đó là những cái lợi thế lớn nhất của sàn phẳng. Thành ra là nếu mà chúng ta áp dụng trong những trường hợp thích hợp thì sẽ giúp cho tiết kiệm chi phí công trình. Ok. Marta, est-ce que tu peux présenter les autres produits de ta société ou non? Oui, il n'y a pas de problème. Alors, par contre, les présenter de quelle façon? Parce qu'aujourd'hui, si je parle de l'Atlantis ou de Igloo, est-ce que les personnes qui nous écoutent connaissent le produit? Pour le marché vietnamien, je pense que on a présenté certains clients connaissent déjà ces produits-là. Donc, l'objectif, c'est qu'il faut qu'on présente ces produits de manière telle que tout le monde connaît ce produit et pour avoir une opinion sur ce genre de produit, surtout parce que ces produits-là sont présentés, sont déjà utilisés largement en France. Bon, alors ce que je vous propose, c'est de présenter en mettant un partage d'écran des photos. Oui. Je vais essayer de vous trouver des photos qui parlent d'elles-mêmes. Voilà. Est-ce que les photos que vous avez vues hier vous permettent de comprendre le produit? Ce que je vous ai envoyé, Sunlog. Oui, oui. Est-ce qu'on a oublié une chose? Est-ce que tu peux présenter quelque chantier U-boat en France? Des photos? Oui, oui. Alors, ce que je vais faire, là, je vais faire un partage d'écran avec des photos. Oui. Sur le U-boat, ensuite Igloo, ensuite Atlantis. Ok. Sau đây, ông Marta sẽ chia sẻ một số công trình U-boat tiêu điểm mà ông ấy thực hiện ở Pháp và các sản phẩm mới của công ty Daliform. Ok. Tout le monde voit l'écran? Oui. Bon. Je vous présente, c'est un centre commercial, Castorama. Le Castorama, sur le marché français, c'est un centre commercial qui permet de vendre du matériel de bricolage. En général, les charges sont de 1 tonne par mètre carré. Je te laisse traduire. Đây là công trình trung tâm thương mại của siêu thị Castorama. Castorama là cái chủ siêu thị lớn tại Pháp chuyên bán đồ thi công công trình, không phải thi công công trình mà những đồ mà để chúng ta làm không biết nói sao, những cái công trình nhỏ trong nhà mình, những cái gọi là Pico. Thì công trình này là của siêu thị Conforama, tải trọng là 1 tấn trên mét vuông. Tu peux continuer, Martin. Bon, alors, le chantier Castorama, lorsqu'une société comme la nôtre arrive, elle a déjà prescrit le U-boat. Ça veut dire qu'un an auparavant, elle a travaillé avec un bureau d'études pour que tous les planchers, l'intégralité des planchers sur ce chantier d'un centre commercial de bricolage soient faits en U-boat. Donc, aujourd'hui, on arrive sur un chantier avec des poteaux, nos grues, voilà, typiquement. Et sur ces poteaux, on va avoir des tables de coffrage classiques qui vont être mises en place, les aciers de reprise que vous avez ici au niveau des verticaux. Voilà le type de table de coffrage. Đó, đây là những cái
Voilà, juste pour information, un exemple de la sous-face de plancher U-boat et juste après, je vous montrerai les U-boats et la mise en place des U-boats sur les tables de coffrage. Đây là cái mặt dưới sàn U-boat sau khi thi công. Alors, ce que vous avez vu juste avant, ce petit film rapide, c'est pour montrer ce qu'on appelle le fantôme. Sous un plancher U-boat qui a été récemment coulé, on voit le marquage des U-boats, mais qui disparaît au bout de 3-4 jours. C'est le temps que le béton sèche. Un plancher U-boat, aucune poutre, et la sous-face est entièrement lisse. Ok. Đây là C'est clairement ce qu'on appelle un plancher champignon. Ok. Chúng ta sẽ xem một cái đoạn clip nhỏ giới thiệu về sàn U-boat. Trong đó có hiệu ứng gọi là hiệu ứng con ma, có nghĩa là những cái vết sọc mặt dưới của sàn sẽ biến mất sau 3-4 ngày. Đó là thời gian để bê tông nó khô lại. Sàn U-boat thì chúng ta không có dầm, mặt sàn hoàn toàn phẳng. Bon, là, vous avez spécifiquement un plancher U-boat en préparation avec une nappe supérieure de treillis, les U-boats et la nappe inférieure de treillis. Un plancher U-boat, c'est un plancher qui peut se couler en plusieurs fois. Je m'explique. Ici, vous avez la zone qui a été coulée avec un Nergalto. Le Nergalto, c'est un métal déployé qui va faire une rupture de coulage et cette zone-là est en préparation. Voilà. Est-ce que tout le monde voit bien comment c'est traité? Oui. Voilà. Đây là một cái ví dụ khi đổ sàn U-boat thì công trường đã đặt một cái miếng gọi là miếng lưới thép để ngăn lại. Chúng ta nhìn rõ thấy cái miếng lưới thép. Là, on assiste à la première pose des U-boats sur la première nappe de treillis. Donc, table de coffrage, première nappe de treillis, les U-boats, et ensuite, il y aura la deuxième nappe de treillis. Le principe du plancher U-boat, pensez, c'est un plancher traditionnel en béton coulé en place dans lequel on a créé des allègements par incorporation de corps creux qu'on appelle le U-boat, là où ça ne porte pas. Les U-boats sont sur ces zones-là. Excusez-moi. Par contre, ici, c'est de la dalle pleine. Ici, c'est de la dalle pleine. Là, c'est du U-boat. Cái sàn này thi công có hai loại sàn là sàn phẳng, sàn toàn khối và sàn U-boat. Bon, là, vous avez le résultat de la sous-face. La sous-face est lisse et sa qualité dépendra uniquement des tables de coffrage, des pots de coffrage. L'intérêt du U-boat, notez-le parce que ça, c'est un point très important, c'est qu'aujourd'hui, je vais d'abord vous parler de la dalle alvéolaire précontrainte. Donc, oublions le U-boat. Lorsque vous faites un chantier avec des dalles alvéolaires précontraintes et qu'il faut positionner des grues ou positionner des matériels qui vont rester durant le chantier, c'est très compliqué parce que la dalle alvéolaire précontrainte, comme son nom l'indique, elle est fabriquée en usine, elle arrive sur le chantier et s'il y a un espace comme celui-ci à réserver, ça devient compliqué. Là, ce que vous voyez, il y avait la grue. Une des grues que vous avez vues tout à l'heure sur les photos était là. On a pu réaliser autour de la grue les planchers U-boat. On avait mis des aciers. Tous ces aciers avaient été mis en attente. On a retiré la grue. On a remis des tables de coffrage et on continue le plancher U-boat dans la continuité de reprise des aciers. C'est quelque chose de traditionnel, facile à faire. Ça veut dire qu'un chantier U-boat, c'est un chantier où vous pouvez repositionner la grue sur le chantier de façon à optimiser les cycles d'utilisation de la grue. Tout à l'heure, je vous disais, un plancher U-boat, tout l'intérêt, c'est de travailler en amont. C'est que dans le calcul, un plancher U-boat est moins cher que n'importe quelle autre solution, à la condition, c'est qu'on n'étudie pas uniquement le plancher, on étudie l'incidence du plancher sur la totalité du bâtiment. Donc, đây là một cái ví dụ cho sàn U-boat. Khi mà có cầu tháp thì khi có cầu tháp chúng ta sẽ chừa là một cái khoảng sàn chưa đổ bê tông. Sau khi mà cầu tháp được dỡ đi thì chúng ta dựng lại cấp pha, sau đó bẻ thép chờ để đổ cái phần sàn U-boat bị thiếu do cầu tháp. Bon, il y a pas de question alors. Si? Ông Tất Tân,
Ah, bah, je pensais que vous aviez… J'attendais vos questions, moi. Non, non, OK. on fait la présentation et on va poser les OK. questions. OK. Tout de suite. Alors, OK. Voilà. Là, je vous ai rajouté des photos sur le chantier. Voilà. La finalité aujourd'hui, c'est donc sur Castorama, et on va conclure, c'est d'avoir un bâtiment qui ressemble à ça, sur lequel tous les planchers sont réalisés en U-boat. Et donc, vous pouvez vous apercevoir que c'est quelque chose qui est très aérien. Voilà. Bon, je vais vous mettre sur un autre partage d'écran pour un autre chantier U-boat qui sera intéressant que vous voyez. C'est l'association du U-boat avec de la post-tension. Sau đây ông Marta sẽ chia sẻ một công trường khác, trong đó sàn U-boat được sử dụng kèm với thép dưỡng lực. OK. Alors, ce que vous allez voir, on va le passer assez rapidement parce qu'il y a beaucoup de photos. Ce sont des photos de chantier où vous avez un voile central, ici, une rampe qui va tourner autour de ce voile central. Et ici et de l'autre côté, vous avez sur des portées de presque 18 mètres des voiles de façade. L'intérêt de la solution U-boat pour ce parking silo, parking en altitude, c'est des planchers de 40 cm d'épaisseur pour une consommation béton de 29 cm équivalent béton, 0,29 m3 par mètre carré. Đây là một cái dự án sàn U-boat kết hợp với dưỡng lực, trong đó sàn có bề dày là 40 cm, thì thể tích bê tông sử dụng tương đương với một sàn phẳng 29 cm. Là, vous avez la pose des U-boats. Voilà. Đây. La façade centrale, ici, et vous avez ici tous les câbles de post-tension qui sont positionnés dans chacune des nervures. Trong đây là cái hộp U-boat được đặt, rồi chúng ta thấy rõ các sàn dưỡng lực được đặt giữa các sóng. Et c'est la capacité de ces câbles à pouvoir tendre et comprimer le béton qui permettent de reprendre de fortes charges tout en diminuant l'épaisseur du béton. Sau khi đổ xong thì chúng ta sẽ căng thép để tạo cái ứng sức nén trong bê tông, giúp cho tăng khả năng chịu tải của sàn và giảm bề dày sàn. Vous pouvez constater que sur un plancher classique en béton armé, vous avez un ferraillage qui est important, ce qu'on appelle le passif. Ici, le passif. Et l'actif, ce sont les câbles. Avec de la post-tension, vous avez des câbles, mais vous avez très peu de passif. Là, vous êtes avec un ST15C. Non, C, un ST15. Ok. Đây là chúng ta thấy rõ thì có hai loại thép là thép bị động và các loại cáp. Thì đối với dưỡng lực căng sao thì chúng ta có rất ít thép bị động. Trong trường hợp này, công trường đã đặt một cái ST25. Voilà, donc vous avez dans chaque nervure du plancher les câbles qui passent. Vous pouvez incorporer, important, vous pouvez incorporer dans un plancher U-boat, au travers des nervures, des incorporations pour mettre les boîtiers électriques, par exemple, ou des retours de canalisation. Đây một ví dụ khác, chúng ta thấy rõ là ngoài cái cáp dưỡng lực thì chúng ta có thể đặt trong các cái sườn sàn, các dầm, những cái hệ thống dây điện trong sàn. Bon, attendez, je vais essayer d'aller plus vite. Voilà, un plancher U-boat, c'est un plancher qui va se couler en deux phases, mais en une seule fois. J'insiste, deux phases en une seule fois. Ça veut dire qu'on va couler le plancher U-boat à hauteur de 3 cm au-dessus des pieds. Les pieds du U-boat, c'est ce qui fait l'épaisseur de l'intrado. Et une fois qu'on a coulé la première phase, on laisse passer environ 1 heure et on coule la dernière phase pour recouvrir et finir totalement le plancher. Khi thi công sàn U-boat thì chúng ta cũng thể đổ bê tông 2 lần, một lần đổ đến
chiều cao của chân đế. Sau đó một giờ đồng hồ chúng ta sẽ đổ tiếp phần còn lại. La facilité du U-boat dans sa mise en œuvre, nous la retrouvons ici. Regardez, les U-boats sont posés. On a laissé des travées pour les câbles longitudinaux, les câbles qui partent d'ici et qui descendent jusque-là. Et dans chaque nervure, vous avez des câbles. Mais de temps en temps, il y a nécessité de laisser un espace pour que ici, le long de cette paroi, on ait une bande pleine, ce qu'on appelle une bande périmétrique. L'allègement se fait au centre du plancher et en extérieur ou en intérieur du plancher, on est en bande pleine. Chúng ta thấy thì theo yêu cầu kỹ thuật chúng ta ở ngoài rìa chúng ta cần phải để một cái dải sàn phẳng, không có bố trí U-boat chỉ bố trí phía trong. Bon, ça, c'est un petit exemple de ce que l'on fait lorsqu'on coule un plancher U-boat. On peut faire une réservation dans un U-boat de façon à permettre le passage d'un fourreau électrique. Ça, lorsqu'on a coulé la première phase de U-boat, la première coulée, 3 cm au-dessus des pieds, on fait un test de prise béton. Et là, lorsqu'on garde l'empreinte, après avoir retiré l'écarteur, on peut, parce que l'empreinte existe et reste, on peut couler la deuxième phase béton. Đây là một cái ví dụ khi mà đổ xong cái lớp đầu tiên chúng ta sẽ làm một cái kiểm tra xem coi cái bề dày lớp bê tông có đủ hay không. Bon, une fois que les planchers ont été, là c'est avant la pose des U-boats, une fois que les planchers ont été coulés, intervient la tension des câbles. La tension des câbles se fait entre 5 et 7 jours après coulage du plancher, de façon à ce que le béton fasse sa prise. Et avec un vérin, on va effectivement couler, excusez-moi, voilà. On va tendre le câble. Et c'est cet exercice de tension qui va donner toute la résistance au plancher. Thì đây là voilà. Ảnh cho thấy sau 5 tới 7 ngày thì chúng ta sẽ tiến hành căng cáp thì với cái kích thủy lực thì sau đó sàn sẽ đạt được cái sức chịu tải mong muốn. Voilà la sous-face d'un plancher U-boat. Voilà. On porte de là jusqu'ici. Bon, je pense qu'on s'est tout dit sur les U-boats. Ok. Bon, voilà. Tu peux passer là, voilà. Allez, hop, je vais vous passer sur Igloo. Oui, Igloo, et on va revenir sur les questions des U-boats après. Oui. Alors, Igloo, je vais vous présenter. C'est comme un tabouret. C'est un élément qui va se mettre et qui ressemble à ça, qui se pose sur une dalle existante ou sur le terrain naturel et qui va permettre de remplacer le polystyrène ou un coffrage. Okay. L'igloo, c'est un coffrage perdu en polypropylène recyclé. Đây là igloo. Igloo là một cái coffrage đặc biệt dùng để nâng cốt sàn lên. Thì nó giống như một cái bàn. Thì nó dùng để thay thế cho polystyrene mút hoặc là thay thế cho những nó là cái coffrage bạc, coffrage vĩnh viễn, nó sẽ bị mất đi, nó nằm trong bê tông luôn. Thì, Alors, okay. Sur une palette Igloo, on a entre 75 et 150 mètres carrés de matériel. On va poser entre 100 et 150 mètres carrés par heure et par homme. Je vous laisse donc imaginer que sur cette surface-là, on va mettre des igloos. Et l'igloo, c'est quelque chose qui s'adapte. Regardez ici, vous pouvez voir qu'on a pu faire la découpe dans l'igloo avec un peu de mousse polyuréthane ou d'étanchéité. On va pouvoir faire un fond de coffrage. Donc l'igloo, c'est des hauteurs différentes. Ça peut aller jusqu'à 80 cm, mais on peut aller jusqu'à 3 mètres avec un autre procédé. On va couler une dalle dessus. Le béton va aller dans les pieds, sur le coffrage, et va permettre de faire une recharge de plancher. Sàn coffrage igloo rất là tiện dụng và cơ động, tại vì
Chứ trong trường hợp chúng ta gặp chân cột thì chúng ta phải cắt cái pha đó để đặt igloo và dùng một cái vật liệu đặc biệt để chèn cái khoảng trống giữa cái pha và chân cột. Sau đó chúng ta có thể đổ bê tông đến chân cột luôn. Une fois qu'on a recouvert la totalité de la surface, vous devez imaginer que dessus sera coulé du béton. On va poser un treillis, naturellement, avec des cales, un treillis soudé. On va y arriver. Voilà, on pose un treillis. Là, c'est un ST25C. Et on va pouvoir reprendre avec 7 cm de béton au-dessus de ce coffrage igloo, tout en remplissant les pieds, reprendre des charges importantes qui se mesurent en tonnes. Voilà. Là, vous avez la pose du treillis. Et on peut marcher sur le coffrage en portant le treillis. C'est un produit qui est sécurisé. Sau khi mình đặt xong coffre thì mình có thể đổ một lớp bê tông dày khoảng 7 cm trên đó. Le long des murs et des longs greens, le coffrage igloo est jointif étanche, ce qui fait que quand vous coulerez le béton sur les igloos, ça ira dans les pieds, mais ça ne passera pas sous les igloos. Bon, là, c'est important, c'est une photo qui montre que l'igloo, c'est quelque chose qui se module, quelque chose qui se découpe. On peut découper l'igloo pour faire une jonction par rapport à une cote qui ne serait pas, permettrait pas de poser un igloo. Voilà, là, les igloos sont pleins, et là, on a coupé un igloo pour faire l'étanchéité. Une fois que la plateforme est prête, on va préparer le coulage du béton. Voilà ce que ça donne en finale. Alors, entre cette photo-ci, regardez bien, et cette photo-là, voilà, on coule les pieds de l'igloo, c'est propre. Pour obtenir ce résultat, il faut mettre une planche de coffrage avant le coulage, bien entendu, de façon à ce que le béton ne passe pas dessous. Là, vous avez un igloo, le béton, et cette plateforme-là, elle va pouvoir permettre, aussi bien pour une habitation que pour des bureaux, que pour un bâtiment industriel, elle va pouvoir reprendre de très fortes charges. Mais surtout, elle ne sera pas très lourde. Vous serez avec un béton classique et ça vous permettra de remonter un niveau de plateforme. Ưu điểm của coffre igloo là khối lượng, giảm trọng lượng sàn. Chúng ta tiết kiệm bê tông, có thể giảm khối lượng sàn, rồi sau đó có thể nâng cái cốt sàn của mình lên. Techniquement, la facilité d'emploi de l'igloo, je rappelle, entre 100 et 150 mètres carrés par heure et par homme, très peu de consommation béton, le poids est négligeable avec le béton et surtout la capacité de reprendre de fortes charges. Là, c'est sur le chantier, on voulait couler en 2 fois, on a coulé cette zone-là, on a mis un bassin pour l'arrêt de couler et le lendemain, on a posé les autres igloos ici pour continuer le chantier. Voilà, là, on continuait le chantier par la suite avec ces igloos-là. La finalité, c'est que sur cette dalle, on va mettre des racks et sur ces racks, la descente de charge, elle est de 7 tonnes. 7 tonnes sur un pied de rack qui fait 150 par 150. Aujourd'hui, le procédé igloo est un des procédés, d'un point de vue structurel, qui prend beaucoup plus de résistance et de charge qu'une plateforme d'allage. Tout simplement parce que vous êtes en clé de voûte romaine. Alors là, c'est avant utilisation. Et là, voilà, la chambre froide, là, il fait moins 30 degrés. Thì cái sàn này rất là tiện dụng trong các cái phòng lạnh. Đây là ví dụ một phòng lạnh có nhiệt độ là trừ 30 độ. Nó chịu được rất là nhiều tải tập trung. Cái thứ hai là thi công rất là nhanh, khoảng 50-60 mét vuông một người một giờ. Là, je vous montre une autre utilisation de l'igloo. Ensuite, on passera à un autre produit.
c'est l'igloo qui sert pour faire le vide technique, le vide sanitaire d'un immeuble. La problématique de cet immeuble, c'est que vous allez voir ici, cet immeuble-là est proche d'une rivière. Le problème avec une rivière, c'est qu'elle peut effectivement passer dans les fondations. L'igloo, ainsi utilisé, on va mettre ce qu'on appelle un béton-up. Ça va permettre de faire un fond de coffrage qu'on laissera à la vie du bâtiment et qui permettra de couler une dalle portée qui sera reprise sur les longrines. L'intérêt du produit igloo, c'est de laisser du vide, de pouvoir passer les réseaux, de pouvoir s'adapter. Et ensuite, là, les igloos sont dessous et on coulera une dalle béton. Mais le bâtiment est intégralement protégé de tout ce qu'on appelle les remontées capillaires. Donc, pas de risque d'inondation du bâtiment. Voilà, là-dessous, il n'y a que des... Một trong những tiện ích khác của sàn igloo là chống ngập. Thì, tại vì nó có nhiều lỗ rỗng phía dưới là có thể chống ngập. Mặt khác thì chúng ta có thể bố trí các hệ đường ống điện nhiệt dưới cái sàn này một cách dễ dàng. Voilà, vous pouvez voir ici que l'igloo, on met le béton-up pour obturer le pied, ne pas remplir le pied, mais on peut couper l'igloo pour l'ajuster, l'adapter. Voilà les zones. Et donc, ça, c'était un immeuble d'habitation où toutes ces zones-là vont être remplies d'igloo. Voilà. Là, intégralement rempli d'igloo. Đây là một cái tòa nhà ở thì sử dụng hoàn toàn igloo. Bon, je vais vous présenter une dernière opération sur l'igloo. Là, c'est une opération paysagère. Donc, je répète, l'igloo, c'est un système qui va permettre de recharger en béton, mais en béton classique, en hauteur, pour être le plus léger possible, aussi bien dans du bâtiment industriel, du bureau, du bâtiment existant, de la rénovation, mais aussi sur des parkings pour faire du paysager. Là, on est sur un chantier parisien où il a fallu tout démolir et ensuite mettre de l'igloo. Ce que vous voyez là, c'est le chantier en déconstruction. Ensuite, on va ici créer des zones plus ou moins chargées en béton pour recréer un environnement. Il y a eu les relevés béton et à l'intérieur, on va remplir avec tous les igloos que vous voyez ici ou les Atlantis. Donc, je fais défiler les photos. Voilà. Et là, on a posé des igloos et sur ces igloos, on va couler du béton. Ça permet de diminuer le poids propre de la recharge béton sur un bâtiment existant. Et sur les igloos, béton, et ensuite, il y aura soit une étanchéité, soit il y aura de la terre pour faire du paysager. Đây là một cái ví dụ khác thì chúng ta sử dụng sàn igloo để có thể chất để đất lên để làm một cái mái hoặc là cái sàn trồng cây được. Vous pouvez constater que là, on sait travailler avec différentes hauteurs d'igloo. Je m'explique. Ici, j'ai un igloo qui doit faire environ 30 de haut, et là, j'ai un igloo qui fait 12. On sait travailler différentes hauteurs de façon à s'adapter au projet du client. Vous avez toujours des temps de pause qui sont très importants, c'est-à-dire entre 100 et 150 mètres carrés heure homme. Là, on va être capable, alors qu'il y a des niveaux différents, on va être capable de recharger intégralement avec des igloos. Bon, on va avancer un petit peu. Excusez-moi. Bon, là, c'est les travaux de maçonnerie.
Donc, vous aurez compris que le maçon arrive et fait tous les murs, les relevés béton. Et ensuite, on remplit avec les igloos ou les Atlantis. On arrive à créer des pentes. Et toujours manu portable. Ça veut dire que vous pouvez imaginer que ça, il n'y a pas besoin de grue sur un chantier igloo. On va créer cette pente. Ça va permettre de couler du béton et de créer une forme de pente, mais légère. Le poids maximum sur ce chantier-là était de moins de 200 kg de recharge béton. Đây là cái igloo thì mình có thể Alors tạo là, on rất est là passé nhiều avec de l'Atlantis. Rồi mình có thể là tạo rất nhiều cao độ khác nhau, hoặc là có thể tạo được cái độ dốc khác nhau. Và trên cái sàn này người ta chỉ sử dụng khoảng 200 kg cái bê tông mặt để tạo mặt cho 1 mét vuông. Bon, la finalité, quand même, que je vous montre. Alors, tout ça, c'est de très, très grandes surfaces. Et voilà, on devait pouvoir reprendre des charges comme celle-ci sur les igloos. Ça représente 1,5 tonne. Đây là một cái sàn khác, rồi chúng ta có thể đặt cái chậu cây rất là nặng 1,5 tấn lên cái sàn igloo. Nó chịu được cái này. Là-dessous, là, sous la terre, il y a des igloos. Phía dưới lớp đất Donc, là các sàn igloo. La hauteur ici, ce que vous voyez, c'est 1,80 m. Chiều bề dày của lớp đất là 1,8 mét. Rất là cứng. Voilà. Rất là dày. Ensuite, la finalité, d'un point de vue paysager, voilà ce que ça donne. Là, il y a des igloos. Là, il y a des igloos. Ça permet de refaire les plateformes et ensuite de faire les finitions paysagères. Là, il y a des igloos aussi dessous. Et puis, on permet de faire les lambourdes et de faire le platelage bois. Ça, c'est les formes que vous avez vues en pente tout à l'heure avec les Atlantis et les igloos. Là-dessus, il y a 1 mètre de terre avec du paysager. Voilà. Allez, et là, vous avez le chantier qui est fini. Il n'y a que des igloos. Là, il y a des Atlantis. On est à 1,50 m du niveau bas, mais ça permet de recharger et d'être très peu lourd. Voilà. Tout ça, c'est ce que vous avez vu auparavant. Igloo, Atlantis, igloo, igloo partout. Et voilà ce que ça donne. Donc, dites-vous que ça, c'est ce que vous avez vu tout à l'heure. Là, on est à 1,80 m. Et ici, on est à 10 ou 20 cm de hauteur. On a créé toutes ces pentes grâce aux igloos. Voilà la totalité. Bên kia thì ta cao 1,8 mét, bên đây khoảng 10 đến 20 cm. Rồi nhờ vào igloo chúng ta có thể tạo một cái mặt phẳng hoàn thiện với độ dốc còn cao như vậy. Voilà, je pense qu'on a fini avec l'igloo. Je vais vous proposer de regarder un autre schéma. C'est l'Atlantis. L'Atlantis, c'est un produit qui va permettre, comme l'igloo, de recharger, mais sur des grandes hauteurs. On peut aller jusqu'à 3 mètres. L'Atlantis, c'est un igloo qui fait une hauteur de 16, qui va être adapté à des tubes. Et ces tubes vont permettre de créer sa hauteur de recharge. N'oubliez pas, toutes les solutions igloo et Atlantis sont des solutions qui permettent de faire du gain béton, de travailler rapidement et d'alléger le poids propre de la surcharge, enfin de la charge béton. Ici, nous étions dans une piscine. Cette piscine, il a fallu la refaire. Ce que je vais vous montrer et ce que vous allez voir maintenant, ça s'est fait en 3 jours. Oui. Donc, cette piscine, il a fallu refaire le bassin pour le remonter jusqu'ici. Bon, les photos n'ont pas été classées. Vous avez la capacité de visiter une piscine ancienne, parisienne. Là, les gens vont commencer à faire un coffrage bois pour les aspirations et le traitement de l'eau.
Là, vous avez la piscine au grand angle et nous allons traiter toute cette zone. Et dans cette zone, il va falloir remonter le niveau du plancher. Je pense que vous avez compris ce qui va se passer. C'est d'ici à là-bas, on va couler du béton. Aujourd'hui, sur le marché, il y a plusieurs solutions pour réaliser un chantier comme ça. On met de la terre, on fait du remblai et on coule une dalle. C'est compliqué, c'est onéreux, c'est long. Et en plus, ça nécessite un environnement où il y a du stockage. Et là, on est en ville. Le matériel a été livré. Le matériel prend très peu de place et il est manuportable. Ensuite, on va commencer la pose des matériels. Alors, j'y vais rapidement. Voilà. Les matériels sont posés. Donc, vous retrouvez l'igloo avec les tubes et on a rempli. On a donc rempli intégralement la zone à recharger de cette piscine. La hauteur est réglable. Ça veut dire qu'au plus profond et au moins profond, on va changer la hauteur du tube de façon à ce que ici, l'altimétrie soit la même. La liaison ici se fait correctement et c'est étanche. On a coupé les coffrages pour qu'ils soient le long du mur. Alors, vous avez vu que ici, on va diminuer la hauteur de ce bassin. On peut marcher sur les Atlantis lorsqu'il y a les tubes et même sans le béton. L'Atlantis, c'est quoi? C'est un coffrage, un tube, et on remplira le béton dans les tubes et au-dessus. Et ça fera un système de clé de voûte romaine. Ông Marta giới thiệu một sản phẩm mới, một người anh em của Igloo, đó là Atlantis. Atlantis chính là Igloo nhưng mà dùng để nâng cái cốt sàn cao nhiều hơn, có thể lên tới 3 mét. Đó là cái sàn Igloo hồi nãy, nhưng mà chúng ta sẽ đặt trên những cái hệ ống nhựa để có thể nâng chiều cao sàn lên. Đây là một ví dụ về cái hồ bơi mà người ta muốn làm lại cái mặt sàn phẳng. Trước đây thì cái mặt sàn đó là dốc, mái dốc, người ta làm lại cho nó phẳng lên. Người ta dùng Igloo với cái chân chiều cao khác nhau để tạo mặt sàn phẳng. Khi mà đặt xong cái pha với cái chân đó, thì chúng ta có thể bước lên trên đó ngay cả khi chưa có bê tông. Và chúng ta có thể bố trí hệ gen, hệ mở trên cái sàn này. Ok, Martin. Voilà. Bon, et là, vous avez donc le treillis. Bon, dites-vous une chose, c'est qu'une opération comme celle-ci, c'est 3 jours. Nhưng một cái công trình như vậy thì cần khoảng 3 ngày để thi công. Ok. Et alors, une fois coulé, voilà, une fois coulé, ça vous donne ça. Sau khi đổ xong thì nó sẽ như thế này. Alors, la conclusion sur un chantier comme celui-ci, et ça m'a été dit par mon client qui s'appelle Bouygues, c'est que ça a été fait en 3 jours avec l'Atlantis et le coulage du béton. La même opération dans une solution traditionnelle aurait pris 2 semaines. Ça a permis au client d'utiliser un béton plus puissant. Là, on a mis un C30-37, alors qu'on aurait pu mettre un C25-30. Pourquoi on a mis un C30-37? C'est uniquement parce que, regardez ce qu'il y a derrière. On va le voir, voilà. Eh bien, sachez une chose, c'est qu'on a fini de couler le vendredi. Le lundi, on a commencé à monter les échafaudages parce que le béton avait suffisamment de résistance pour reprendre l'étaiement. Et ces échafaudages plutôt que les étais, ces échafaudages vont monter jusqu'en haut pour faire la toiture. Avec un C25-30, on n'aurait pas pu le faire immédiatement. On aurait dû attendre 8 jours.
Là, on a attendu 72 heures avec un C3037 et l'intérêt économique global de la solution Atlantis, elle est énorme. Le client a gagné du temps, il a gagné 1 semaine sur la mise en place des échafaudages et il a gagné 15 jours sur la mise en place et le remblaiement de la piscine. Donc, vous avez presque gagné 1 mois sur ce chantier. Donc, il ne faut pas hésiter de temps en temps à consommer un béton et à payer un béton un peu plus cher pour gagner des semaines de travail. Regardez. Voilà. Conclusion sur le système Atlantis. Vous avez des questions? Oui, merci Martin. Donc, on va t'envoyer des questions pendant ta présentation. Il y a une chose que je vous ai pas. Ouais, il y a une chose que je vous ai pas montré. Non, non, ben c'est tout. Regarde, c'était ça parce que je pense que c'était important que vous le voyiez. Et c'est vrai qu'on en a parlé, mais on l'a pas noté. J'aimerais finir avec vous sur une chose qui fera probablement. Voilà. On a parlé tout à l'heure et je voudrais revenir sur le U-Boat. Le U-Boat, ce produit que vous pourrez très facilement reconnaître. On en a parlé au démarrage. Ce U-Boat, il va permettre de faire aussi des tours de grande hauteur, ce qu'on appelle en France des IGH, immeubles de grande hauteur. Voilà, typiquement, vous êtes dans un quartier où vous reconnaissez un quartier de business, un quartier financier qu'on appelle la Défense, où beaucoup de tours sont là. Et la solution U-Boat, c'est une solution qui va permettre de faire les 46 étages d'une tour en allégeant les planchers. Đây là một cái ví dụ về một cái tòa nhà văn phòng ở khu La Défense. Thì, voilà. Et tous les planchers sont faits en U-Boat. Oui, để đổ 46 sàn của cái tòa nhà này và cho phép giảm khối lượng công trình rất là nhiều. Et c'est énorme. Là, ce sont des centaines de tonnes de poids gagnés sur un bâtiment traditionnel. Bon, Mindyuk, je pense que vous reconnaissez cette personne. Bon. Il est là. Non, il est là. Bon, regardez. Typiquement, okay, voilà, l'intérêt du U-Boat. OK? Messieurs. Donc, ici, j'ai reçu des questions pour toi. Et, Allô, Đức ơi. Allô? Allô? Allô, allô? Bonjour. Oui, bonjour. Bonjour, Martin. Bonjour. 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 J'avais une question concernant la dalle U-Boat. C'est-à-dire dans Cancun, la dalle pour l'ouvrage industriel, on rencontre une difficulté, c'est que quand on prend la voiture ou bien c'est comme la voiture ou bien le heavy véhicule dans la dalle U-Boat. Il existe une charge concentrée sur la dalle U-Boat. Dans ce cas-là, on doit calculer pour le fonctionnement de U-Boat. Comment on fait dans ce cas-là? Mais alors, ça se calcule comme pour une dalle pleine. Effectivement, je comprends, c'est que c'est la question qui nous est posée. Et je vais la reposer pour qu'on soit bien d'accord ensemble, tous les deux. Lorsque j'ai un plancher U-Boat, il y a des zones où j'ai très peu de béton au-dessus du U-Boat. Et que se passe-t-il avec le poinçonnement d'un véhicule, voire d'une charge, une charge au poinçonnement? Ça se justifie. Ça veut dire que lorsque vous calculez un plancher U-Boat, vous le calculez et volontairement, je vais montrer ce que… Vous voyez derrière moi la main là que je bouge. Au niveau de la dalle pleine, là de la nervure, c'est du plein béton. Le risque sur un plancher U-Boat, si on parle de risque, c'est juste au-dessus du U-Boat. Le dallage, le béton ne fait que 5, 6, 7 ou 8 cm. Donc, c'est à vous de justifier cette charge-là.
Mais vous le faites comme vous justifiez un dallage, classiquement. Là, vous êtes comme sur une épaisseur béton. Alors, je ne sais pas quelles sont les normes que vous utilisez, mais en règle générale, sur un U-boat, on a une épaisseur d'environ 7 ou 8 cm, rarement moins. Et pourquoi? Parce qu'on considère aujourd'hui par le calcul, avec un ST15C ou un ST25C, et 7 cm de béton, vous reprendrez la charge du cric, du système de levage d'une voiture si jamais dans un parking, quelqu'un voulait démonter une roue. Mais ça, vous pouvez très simplement le justifier. Et de plus, cette surface est très petite. Elle fait 52 par 52. Moins que ça, elle fait 50 par 50. Parce qu'après, vous avez une dalle pleine. Vous êtes en plein béton. Mais pour le dallage, ça fait environ 20 cm. Mais pour la dalle U-boot, peut-être dans une cas, on prend que la pousse supérieure, c'est 5 cm ou 7 ou 6 cm. Et donc, dans ce cas-là, pour une force plus importante, comme une tonne et demie, donc on doit vérifier le positionnement quand le roue est disposé sur le bout. On est d'accord. Oui. On est entièrement d'accord. Si vous prenez le poinçonnement d'une roue, oui, c'est le roue. Si vous faites un parking, avec un parking, aujourd'hui, c'est quoi la norme? C'est 250 kg par mètre carré environ. C'est ça, Sunlock, hein? Oui. 250 kg. 250 kg, c'est un poinçonnement d'une roue. Une roue, c'est 20 cm par 20 cm environ de poinçonnement. Vous pouvez calculer, vous pouvez constater qu'avec 6 ou 7 cm de béton, mais en général, c'est 7 cm de béton, et avec le ST25C ou le ST40C que vous aurez mis, vous reprenez le poinçonnement. Aucun risque. Aucun risque. Maintenant, si vous me dites, je veux mettre une platine, le cric, le système de levage, vous savez, qui permet de lever une voiture, il faudra le calculer différemment. Oui. Mais dites-vous une chose, c'est que la zone sensible du U-boat, elle est là. Mais entre les deux, c'est de la dalle pleine. Donc, la réaction n'est plus du tout une réaction de dallage qui va avoir un moment et sur la longueur du dallage. Ici, vous avez des aciers dans les nervures. Donc, vous devez calculer sur un bloc béton qui fait 50 par 50 et qui soit en plein béton équivalent à l'épaisseur du plancher. Le comportement est complètement différent de ce que vous avez sur un dallage. Donc, raison pour laquelle on en fait. Vous avez vu les chantiers, on n'a aucun risque de poinçonnement ou de destruction de la dalle. Mais ça se calcule. Et quand vous parlez de véhicules légers ou véhicules lourds, on fait des voies pompiers aussi pour les U-boats. On calcule le poinçonnement de la roue du pompier, du camion pompier, en fonction de sa surface et de la charge qui descend. Un camion pompier, de mémoire, c'est 13,5 tonnes à l'essieu. C'est ça, Sunlock, hein? Oui, je suis d'accord. C'est la charge surfacique. C'est que de la charge surfacique. Oui. D'accord. Et deuxième question, c'est que quand on calcule pour la vibration, c'est-à-dire quand on calcule pour l'ouvrage industriel, on doit compter sur la vibration. Et donc, quand on concepte le dalle U-boot, on compte sur ça, la vibration. Ouais, attendez, parce que moi, je ne suis pas ingénieur études. Donc, la question, vous parlez de la vibration, c'est-à-dire le phénomène vibratoire, la résonance du plancher. Oui, c'est ça. OK. Alors, on sait tous que le plein béton est important. C'est-à-dire qu'aujourd'hui, on ne sera jamais équivalent à une dalle pleine. Une dalle pleine plein béton, on ne sera pas équivalent. Par contre, vous pouvez très bien avec vos outils, alors je ne sais pas quels sont les outils que vous utilisez, mais calculer effectivement la résonance, la vibration de votre plancher, comme vous le dites, par le calcul, ce qui vous permet aujourd'hui et ce qui nous permet de faire des salles de danse, des gymnases, donc des endroits où la fréquence du plancher, parce que quand vous me parlez de vibration, vous parlez de fréquence du plancher. C'est ça? Oui, c'est ça, la fréquence. Bon, la fréquence. Et vous pouvez tout à fait calculer avec un plancher U-boat sa fréquence pour répondre à des appels d'offres, à des chantiers comme des salles de danse, des conservatoires ou des gymnases.
ou les gymnases et les salles de sport, c'est très important de calculer la fréquence du plancher. Maintenant, si vous voulez des détails dans le calcul, moi, je ne suis pas en mesure de vous les donner. D'accord? Par contre, on peut préparer à cette question un petit laïus vous permettant de comprendre comment c'est calculé. Et ça, je propose que Sanlock, on en discute ensemble lors de notre prochain rendez-vous téléphonique pour qu'on puisse expliquer comment ça se justifie. D'accord. Excusez-moi, je ne peux pas vous répondre mieux à la question. Mais est-ce que tu as rencontré des difficultés de vibratoire dans tes ouvrages ou non, dans tes chantiers? Des difficultés de vibratoire, vibration. Non. Est-ce qu'il y a Non. des chantiers qui obligent en fréquence inférieure à telle fréquence pour avoir un confort oui, à l'usage de l'ouvrage? Oui, c'est ce que je disais tout à l'heure. On me le demande, et je te laisserai faire la traduction. On me le demande pour les gymnases, les salles de sport, les conservatoires de musique et de danse. Ok. Donc, ông nói là trong những trường hợp như là nhà tập, nhà thể thao, vũ trường hay là này kia thì người ta có yêu cầu về cái tần số, mình là cần phải tính toán cụ thể, nhưng mà c'est faisable, c'est ça toujours. Oui, tout à fait. Mais ça se calcule, ça se justifie. Rồi, đúng rồi. Thì là phải tính toán là cụ thể, nhưng mà với thằng robot thì không thành vấn đề. À ce même titre, on parle de l'acoustique. Un plancher U-boat a des très bonnes caractéristiques acoustiques, mais là encore, elle se justifie, elle se calcule. C'est-à-dire que je suis tout à fait en mesure de faire un conservatoire de musique avec des planchers U-boat ou un auditorium, mais hormis l'aspect structurel, il faudra qu'on étudie aussi l'aspect acoustique. Ça va nécessiter donc de mettre les épaisseurs béton suffisantes en intrado et en extrado. Alors, pour ça, on a fait des tests au CSTB. On a des résultats tests du CSTB qui nous permettent de valider des planchers acoustiques et ensuite, en corrélation avec ces planchers-là, on va pouvoir établir des notes de calcul pour des planchers qui nous seraient demandés sur des bâtiments avec une acoustique bien définie. Mais ça, c'est le métier des acousticiens. Ok. Đó là nếu mà trong những trường hợp như vậy thì cần phải có kỹ sư về âm thanh này kia để kiểm tra cái sàn mình có đạt cái yêu cầu về cách âm hay không. Ok Hòa, còn câu hỏi gì nữa không cho mặt ta? Ok, merci Martin. C'est clair. Voilà, merci. Ok, merci Martin. Bon, eh ben, bon, je vous souhaite à la prochaine. Nous, il faut qu'on discute plus tard et je vous souhaite un très bon week-end à tous. Bonne fin de semaine. Okay. Merci beaucoup. Merci bien. Au revoir. Au revoir. Vâng, em lại được lên hình rồi ạ. Vâng ạ, cảm ơn tất cả quý vị ngày hôm nay đã cùng theo dõi livestream của công ty Lâm Phạm. Một lần nữa thì thay mặt cho công ty Lâm Phạm xin cảm ơn các cố vấn, các chuyên gia ngày hôm nay. Xin cảm ơn tiến sĩ Mark Thanh, đại diện cho tập đoàn Daliform Pháp, đơn vị mà đã cải tiến giải pháp sản phẩm U-boat bê tông. Xin cảm ơn tiến sĩ Nguyễn Thành Lộc, một trong những kỹ sư, một trong những đại diện của LBC, cố vấn của LBC tại thị trường Pháp, và cũng xin cảm ơn thạc sĩ Trần Xuân Hoàng, người mà đã hỗ trợ cho chương trình của chúng ta ngày hôm nay có được những nội dung tốt nhất. Vâng ạ, và ngày hôm nay thì công ty trách nhiệm hữu hạn xây dựng Lâm Phạm trong chuỗi hoạt động livestream đã chia sẻ những hoạt động của sinh viên châu Âu làm việc và thực tập tại LBC Việt Nam cũng như là LBC Pháp, và hy vọng với những nội dung ngày hôm nay chúng tôi chia sẻ với tất cả quý vị thì quý vị sẽ có những cái có thể trang bị cho mình, đặc biệt là những bạn sinh viên. Với nội dung chia sẻ thì các bạn sinh viên có cơ hội và có thể trang bị cho mình những cái kiến thức cơ bản nhất để sau này có mong muốn đi ra nước ngoài làm thực tập và hoặc làm việc thì đây cũng sẽ là những nội dung mà LBC nghĩ là những nội dung mà các bạn sinh viên rất là cần. Ngoài ra thì ngày hôm nay chúng tôi cũng có mời đến trong hội thảo ông Mark Thanh là đại diện của tập đoàn Daliform Pháp, và ngày hôm nay thì ông cũng đã chia sẻ rất nhiều liên quan đến giải pháp sản phẩm U-boat, thị trường sản phẩm U-boat tại Pháp như thế nào. Và Hương nghĩ rằng là tất cả những chia sẻ ngày hôm nay của các cố vấn chuyên gia đã giúp cho tất cả quý vị hiểu nhiều hơn, hiểu rõ hơn về giải pháp sản phẩm U-boat, giải pháp mà công ty Lâm Phạm hiện tại vẫn đang phát triển, vẫn đang triển khai ở nhiều dự án tại Việt Nam. Vâng ạ, cảm ơn tất cả quý vị ngày hôm nay đã theo dõi livestream.